Nhà đấy liên tục chia văn nghệ, xin mời vị cho đoán. Á Quân, Võ, Văn, Ta. Công cha nghĩa mẹ cao dời, nhọc nhằn chẳng quan suốt đời vì ta, nên người con phải xót xa đáp đền nghĩa nặng như là trời cao. Quan đài của mẹ cha ví như biển trời lay lan, chính bồng ấm dành ước nhường khó miệng sao cho con khôn lớn nên người. Khi con được thành danh cha mẹ mới hé môi cười, à ơi nuôi con chẳng quản chi thân nằm bên rau con lăng, biết chi đền đáp khó khăn lên non sông đã xây lăng cùng thờ. Ôi cha mẹ quá đôi nhọc nhằn suốt cả một đời luôn hy sinh vì con trẻ. Được nên dốc nên dây thành người sáng cả, thì có ai biết chăng ta phải đổi lấy bằng bao giọt mồ hôi nước mắt của cha mẹ mình. Người đã dẫn bước con đi trong những ngày chập chững, an ủi dỗ về khi con trẻ khóc đòi ăn. Nếu gặp phải cảnh nghèo phải thiếu trước hụt sau, cha mẹ phải tạo tần đổi lấy từng bát cơm ăn nao. Sự hy sinh hoàn toàn vô vụ lợi, ôi trái tim nhân từ con không thể. Chùa như cảnh tỉnh khách trần gian, lời kinh kệ đã xóa tan phiền nào. Hỡi những ai là người có hiếu thảo, mau quay về Tam Bảo để cầu xin. Chắp tay khấn vái Phật trời, cầu cho cha mẹ sống đời với chợt tỉnh khắp yêu trai, như nhắc nhở ai phải tròn câu hiếu đạo. Dù cho có nói cạn lời cũng không hết được ơn người sinh ta. Dạ xin cảm ơn. Xin thay mặt Á Quân, Võ, Văn, Ta xin cảm ơn những tình cảm của quý vị và khách rất là nhiều. Gia đình liên tục chương trình văn nghệ, chú Thanh xin mời về chờ đón Quán Quân Bông Lúa Vàng 2020, nghệ sĩ Hà Ni. Dạ, lời nói đầu tiên Hằng Ni cũng xin kính chào
Các anh chị lời chúc sức khỏe, lời chào thân thương trân trọng nhất. Và cũng để tiếp tới chương trình hôm nay, Hằng Ni cũng xin gửi đến quý vị với lời trích đoạn trong vở tuồng Ngai Vàng và Nữ Tướng. Kim Lan ơi, bọn nghịch thần rất tâm hàm hay, cùng giặc ngoài nổi loạn cùng vua cha. Kim Lan ơi, thì một giữ yên cho xa đất sứ Hà, chỉ còn một cách kẻ như trời người gốc biển. Từ đây xa cách không còn mong chi thấy nhau, tự nhớ lên đường em đi chung xa nơi lại trên đường già biệt em lên đường. Ôi cao xanh ông bài xa hay những cái lòng thân thương như chào bắt tay cái chàng. Xin cảm ơn.